Đại biểu, quý vị khách quý, bà con nhân dân, du khách thập phương đã đến với chương trình giao lưu văn nghệ sắc màu văn hóa tại sân Thàng ngày hôm nay. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý vị khách quý, nhằm giao lưu bảo tồn phát huy những phong tục tập quán, văn hóa truyền thống dân gian, tuyên truyền quảng bá giới thiệu đến du khách thập phương về văn hóa con người và những tiềm năng thế mạnh của xã San Thàng, đặc biệt là văn hóa chợ phiên San Thàng, nhằm phát động và hưởng ứng các phong trào thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, của tỉnh, thành phố và của địa phương trong năm 2019. Được sự nhất trí của Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố, hôm nay Ủy ban Nhân dân xã San Thàng phối hợp với Phòng Văn hóa và Thông tin tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ với chủ đề sắc màu văn hóa. Đến dự với chương trình, xin trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của các đồng chí Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố, lãnh đạo các cơ quan đơn vị thành phố, lãnh đạo các xã phường, lãnh đạo xã Tả Lèng, huyện Tam Đường, đại diện nhà tài trợ VNPT Lai Châu, các đồng chí phóng viên báo đài của tỉnh, thành phố và bà con nhân dân du khách thập phương xin nồng nhiệt chào đón. Vâng, và sau đây chương trình giao lưu văn nghệ sắc màu văn hóa xin phép được bắt đầu. Mở đầu là bài múa chuông giao mùa với những cô gái dân tộc Dao nhún nhảy mềm mại uyển chuyển trong tiếng chuông rộn ràng như thức tỉnh núi rừng sau giấc ngủ dài. Chuông ngân lên, điệu múa càng thăng hoa, nụ cười thêm rạng rỡ. Chúng ta cùng thưởng thức điệu múa này qua sự thể hiện của nhóm sinh viên thực tập của Trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị dành cho tiết mục múa đầu tiên của nhóm sinh viên thực tập trường Đại học Văn hóa Hà Nội.